Ok, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của Sinh Viên Gameplay. Thì hôm nay chúng ta sẽ chơi một trận đấu theo yêu cầu của bạn Fujicon. Vãi bướm, đấy. Bạn ấy viết tắt là VB nên mình dịch chắc chắn là vãi bướm rồi. Ok, trận đấu này của bạn yêu cầu sẽ là trận đấu giữa Ultraman Cosmo và Ultraman Leo. Ok, hai Ultraman này, hai thế kỷ khác nhau, nhưng đều là một người anh hùng đấy, giống như Hoài Thành đã từng khen Tàn Đá. Một con người nhưng hai thế kỷ đấy. Ok, để trận đấu có phần kịch tính và lôi cuốn, để dễ phân biệt thì tôi xin phép đọc Cosmo là phía lông chim, còn bên Leo là phía lông bướm, thế cho nó các bạn cảm thấy dễ nhận biết. Lông chim đang lùi lại sau để biến hình, vâng, nhưng mà khi lông chim biến hình thì lông bướm đã nhảy lên đấm, đấy là phạm vào quy luật rồi. Bây giờ thì lông chim đang rất tức giận, anh liền trả lại rất nhiều sát thương đến lông bướm, nhưng mà bây giờ lại bị phản lại sát thương. Vâng, bây giờ thì lông chim đang đá rất nhiều vào mặt của lông bướm. Anh nói rằng là nãy là mày vớ va vớ vẩn khi mà bố mày đang biến hình mà mày lại ngăn cản như thế à? Mày không xem phim siêu nhân à? Không xem. Ok, trưởng rất nhiều đến từ vị trí. Ui dồi, làm lông bướm là một chiêu thức hạng nặng, mà bởi vì chân của anh rất dài và cứng cho nên đã dính vào lông chim, anh không thể nào đỡ được. Lông bướm có một cái đặc điểm nó phải gọi là quá tuyệt vời đi, khi mà chiêu cuối của anh không có gì có thể ngăn cản được ngoài khiên của Captain America hay là cái mâm của mẹ. Chiêu của anh là không thể ngăn cản. Ok, này thì ngăn cản này, bây giờ đến lượt lông chim dùng chiêu cuối. Ok, anh sẽ làm gì đây? Vâng, anh đang tạo ra một hào quang bên người mình và bây giờ anh đang chuẩn bị phóng cái gì đấy. Ui dồi, ánh sáng lá rệ. Ui, chiêu cuối của anh thì có thể ngăn cản được, nhưng mà một khi đã không ngăn cản được thì nó lại không phải là một vấn đề to lớn, nhưng mà một khi mà đã không thể nào mà to lớn thì nó lại tạo ra một khoảng sắt lương, nó lại tương đương với thủy điện. Tiếp là những pha đấm vào không khí của cả hai bên, bây giờ thì đã đấm trúng nhau rồi. Bây giờ thì lông bướm đang kích hoạt chiêu cuối, không biết anh sẽ dùng chiêu gì. Ô, anh bay lên trời, vâng, anh lại nhảy xuống, anh lại chém vào mặt của anh lông chim. Tuy rằng sát thương không đáng kể nhưng nó lại là một cái gì đấy đáng để chúng ta bình luận, nó rất đẹp đẽ. Bây giờ thì đến lượt lông chim, anh lại dùng chiêu cuối, liệu lông bướm có thể đỡ được không? Ồ, vạn vật sinh sôi hoa nở mày. Ui dồi, vâng, vậy là cái kết rất buồn cho lông bướm khi anh không thể nào đỡ được chiêu thức dễ dàng như vậy. Và cái kết là bây giờ anh đang phải nằm đo đất và đang ngửi mùi hương. Ok, vậy là theo thể lệ của chúng ta đó chính là đấu 3 trận. Nếu như chúng ta thắng 2 trận liên tiếp thì có nghĩa là chúng ta thắng rồi. Đấy, còn nếu như mà đối phương còn cố gắng cứng lên thắng lại một đều thì chúng ta lại đấu tiếp thôi. Và nếu như trận này lông chim thắng thì chúng ta sẽ chiến thắng luôn, còn nếu mà không thắng thì chúng ta có nghĩa là vẫn chưa thắng. Các bạn cứ hiểu đơn giản như thế thôi, mình giải thích dễ hiểu mà, đúng không? Ok, rồi, và lông chim lại tiếp tục lùi về phía sau. Úi da, bây giờ thì lông bướm lại chơi con đều hơn, anh lao lên rất nhanh để ngăn cản. Úi da, nhưng lần này thì ngăn cản không kịp rồi, và bây giờ thì anh đang nhận lại cái sự tức giận đến từ lông chim. Lông chim đang cay đắng. Ấy à, này thì chơi đều này. Vâng, ui à, lông bướm cũng trả lại một lượng sát thương rất lớn, thậm chí còn làm bật ngã đến lông chim. Lông chim đỡ, lông chim hất, lông chim tung. Này, ui rồi, một cú đá bị dội ngược lại đến từ vị trí của lông chim trả lông bướm. Bây giờ lông bướm lại bật lại ulti, và ulti đến rồi, cú đá sấm sét. Vâng, thế là lông chim đã phải bị ngã rồi. Tuy rằng lượng sát thương nó không đáng kể, nhưng mà cái chiêu đấy nó tạo nên một cái vẻ đẹp hắt trời, giống như Thúy Kiều với Thúy Nga so sánh với nhau. Ok, và chúng ta dồn vào chân tường của lông bướm, nhưng lông bướm nói rằng anh không thích chân tường nên đã đẩy chúng ta ra. Bây giờ lượng sát thương lại chuẩn bị dội ngược lại với nhau. Nếu như bây giờ chúng ta dùng được một chiêu hạng nặng thì chúng ta có thể tạo ra một khoảng sát thương lớn. Úi da, húc đầu công đến từ vị trí của lông bướm và thêm một quả chiêu thức hạng nặng đến từ vị trí của lông bướm. Bây giờ anh kích hoạt luôn chiêu cuối, anh sẽ dùng chiêu thức nào đây? Anh bay lên trời,
Anh lại lấy không khí, vâng, anh lại đạp xuống. Vâng, đấy chính là chiêu cú đá rậm rắn bay lên trời, đồng thời làm một quả rắn rất to. Nhưng thật đáng tiếc đi, lực sát thương không đủ để hạ gục lông chim. Bây giờ lông chim trả lại lực sát thương của mình. Ồ, chỉ một chiêu thức nhẹ nhàng thôi, lông chim đã vượt hẳn. Bây giờ sẽ là cái kết nếu như lông bướm không thể đỡ được lông chim. Lông chim vạn vật sinh hoa. Vâng, vậy là cái kết đã kết thúc rồi. Vậy là chúng ta đã thắng 2 trận liên tiếp và lông bướm đã phải nằm xuống với cái kết là anh không thể dùng được khiên để đỡ chiêu thức của lông chim. Trận đấu hôm nay kết thúc với chiến thắng thuộc về Ultraman Leo, cho nên là của mình ở đó nhá. Các bạn hãy nhớ like, subscribe, chia sẻ để có thể xem những clip mới hơn. Hãy nhớ là cái gì nhỉ? Nếu như mà muốn trận đấu theo yêu cầu thì hãy comment xuống phần bình luận. Khi nào rảnh thì mình sẽ làm. Ok. Vậy như là cách một ngày mình sẽ làm một cái cốt truyện, và cái thứ hai sẽ là làm về chế độ yêu cầu. Ok.